Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Thỉnh thoảng chúng ta sẽ bắt gặp được những hình ảnh rất bá đạo của con người và nó có thể khiến chúng ta mất niềm tin vào cuộc sống. Tuy nhiên trên thực tế, những điều tốt đẹp luôn diễn ra các bạn nhé. Hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá 35 hành động lòng tốt khó tin đã xảy ra trong cuộc sống này sẽ giúp bạn có niềm tin vào cuộc sống nhé. Camera trên đường đã vô tình quay lại được cảnh tượng khiến ai nhìn thấy cũng phải thót tim. Khi người đàn ông đi phía trước khom người xuống buộc dây giày mà không hề biết rằng tính mạng của mình đang bị đe dọa, cho đến khi người đàn ông đi phía sau chạy vọt lên cứu nguy trong gang tấc. Khi hai đứa trẻ bị mắc kẹt giữa dòng lũ, người đàn ông đã bất chấp tính mạng của mình, chống chọi lại với dòng nước và mang hai đứa trẻ trở về. Khiếm khuyết về cơ thể, có lẽ cậu bé này đã không có một tuổi thơ như bao đứa trẻ khác. Nhưng may mắn thay, cậu đã có một người bạn, một tình bạn mà bao người ao ước. Trước dòng xe vội vàng lướt qua, bất chấp vật cản trên đường, thanh niên đi ô tô đã nhanh chóng tấp vào lề và xuống xe. Để rồi hành động tiếp theo của anh chàng đã khiến mạng xã hội phải ngả mũ thán phục. Người ta vẫn hay nói, cho đi là còn mãi, cũng như tài xế xe container trong đoạn clip này. Nhìn thấy người đi xe máy lạnh cống tay, người tài xế tốt bụng đã trao tặng một đôi bao tay. Hẳn hành động này đã làm ấm lòng biết bao người. Cậu bé chạy xe đạp nhưng không có phanh. Nếu không có sự giúp đỡ kịp thời của người đàn ông, chắc rằng cậu bé chạy xe đạp đã phải đành xuất khỏi trái đất. Dù không may mắn khi sinh ra phải mang căn bệnh bại não, nhưng cậu bé này lại có một người bố tuyệt vời. Ông ấy đã làm mọi thứ, kể cả việc trở thành đôi chân, cho cậu bé thực hiện ước mơ trên đường đua xe đạp với người bạn của mình. Nữ nhân viên bị bắt gặp ngủ trong giờ làm việc, tưởng chừng cô sẽ trở thành người thất nghiệp. Ai biết được rằng người quản lý đã đưa cô đến ngủ một vị trí thoải mái hơn. Bạn có muốn làm việc với một người sếp như vậy hay không? Khi thấy con mèo bị thương nằm trên đường, cậu bé đi xe đạp đã không ngần ngại cản trước đầu xe để cứu chú mèo tội nghiệp. Hành động dũng cảm này đã làm nhiều người thán phục và người ta còn bất ngờ hơn trước sự lễ phép của cậu bé khi cúi đầu xin lỗi người lái xe. Ở diễn biến khác, lòng tốt bụng của người công nhân vệ sinh đã giúp chú mèo bị bỏ rơi thoát được kiếp nạn. Cùng trang lứa với cậu bé này, con em nhà các bạn đã làm được những gì? Riêng cậu bé trong đoạn video đã có phản ứng rất nhanh khi cố gắng dựng thang lên để cứu mẹ.
Thậm chí, cậu còn chạy lại cầm chân cầu thang cho Jack để mẹ mình leo xuống. Con nhà người ta luôn không làm mình thất vọng, đúng không các bạn? Một fan hâm mộ khuyết tật đã nhắn tin cho Andy, một YouTuber chuyên về mạng siêu xe, và bất ngờ anh ấy được Andy mời làm vlog và cùng trải nghiệm siêu xe Lamborghini. Ngồi trên siêu xe cùng thần tượng, chàng trai khuyết tật đã vô cùng phấn khích và luôn cảm ơn vì Andy đã không xa lánh mình như những người khác. Chàng trai đã kể rất nhiều về những niềm vui, nỗi buồn của mình, khiến YouTuber cảm động và bật khóc. Video sau đó đã lan truyền mạnh và nhận được sự yêu thích từ cộng đồng mạng. Chàng trai khuyết tật nhờ vậy cũng đã trở thành vlogger với kênh YouTube mang tên Mikun Gianti, có đến 283.000 người subscriber. Nhìn thấy con động vật bị ướt mưa, chàng trai đã không ngần ngại cởi chiếc áo của mình để ủ ấm và đưa con vật tội nghiệp đến nơi an toàn. Tại đường phố Nhật Bản, trong thời gian dành cho người đi bộ qua đường, khi mọi người đã sang đường, thì một bà cụ vẫn một mình đi từng bước khó khăn. Lúc này, một thanh niên tốt bụng đã đi đến giúp đỡ. Sau đó, vì để bà cụ qua đường nhanh hơn, thanh niên đã quyết định bế luôn cụ đi cho gọn. Ở diễn biến khác, thanh niên đi xe mô tô đã có màn giúp đỡ người bị tật qua đường, cũng đã khiến cho cộng đồng mạng phải tin rằng người tốt luôn ở quanh ta. Nhìn thấy một chiếc ô tô rẽ ra khỏi làn đường, theo bản năng, một thanh niên đã chạy qua các làn đường, mạo hiểm mạng sống của mình để cố gắng cứu người trong xe và tránh một thảm họa lớn hơn. Who's that? Anthony là công nhân vệ sinh, luôn đi qua đoạn đường này, và mỗi lần như vậy, ông luôn dừng xe, đi xuống và nhắc bỏng 3 đứa trẻ, bởi chúng luôn trông đợi ông mỗi ngày. Sự yêu thích của bọn trẻ và hành động đầy tình cảm của Anthony cứ lặp đi lặp lại, khiến cuộc sống đôi bên trở nên tốt đẹp hơn. Còn đây là khoảnh khắc người đàn ông vô gia cư đã được một fan Argentina tặng chiếc áo số 10 của Messi. Sau khi Argentina vô địch World Cup, ông ấy đã khóc, quỳ xuống để ăn mừng. Và người ta tin rằng bóng đá kéo chúng ta lại với nhau. Không có bất kỳ khoảng cách giàu nghèo, giữa họ chỉ có niềm tự hào khi nước nhà chiến thắng. Trong tình huống nguy hiểm ập đến, bản năng đầu tiên của người mẹ chính là bảo vệ an toàn cho con mình. Vì lẽ đó, khi cái cây to đổ sập xuống, người mẹ trong đoạn video đã nhanh chóng ôm con vào lòng, lấy thân mình che chắn. Ơn giời, cả hai mẹ con đều bình yên. Trong lúc dừng xe, tài xế phía sau mở cửa xuống xe. Không ai biết anh chàng muốn làm gì,
thì bất ngờ anh ấy lấy chiếc điện thoại trên mui xe phía trước và trả về cho chủ. Vì không chú ý quan sát, chiếc ô tô đã vô tình va quẹt vào cậu bé chạy xe đạp. Nhưng phản ứng của người tài xế ô tô mới là điều đáng để chúng ta học hỏi. Thay vì lo cho chiếc xe của mình, người lái xe lại quan tâm xem cậu bé có bị thương tích hay không. Nam cảnh sát trong đoạn video đã có phản ứng cực nhanh, kịp thời cứu đồng nghiệp của mình thoát khỏi một vụ tai nạn nghiêm trọng. Did he get? No. Oh boy. He is sour. He is sour. The Diamondback fan got it. Dù rất vui mừng khi nhận được quả bóng chày từ cầu thủ mình yêu thích, thế nhưng cậu bé này đã quyết định tặng nó cho cậu bé khác. Hành động của cậu bé đã nhận được sự ủng hộ và ca ngợi của nhiều người. Và cái kết của lòng tốt cho đi là cậu được đội bóng tặng cho một cây gậy bóng chày. Upton autograph bat and a contract for the generous Ian and his buddies. The box was really cool. Camera đã quay được hình ảnh người đàn ông mặc áo sơ mi đỏ đứng trên ban công, tự dưng ngất xỉu và suýt rơi khỏi tầng 1 tòa nhà. Nhưng có lẽ nhờ ông 3 độ nên anh ta đã được giải cứu bởi một người đứng kế bên vô cùng cảnh giác. Dù tuổi đời còn rất nhỏ, nhưng hai em học sinh trong đoạn video lại rất thông minh khi biết mang những hòn đá đặt vòng quanh miệng hố để báo hiệu cho người đi đường. Trong khi các tài xế xe khác đều lần lượt né tránh để đi qua, thì tài xế xe tải đã quyết định dừng lại và ra tay dọn dẹp những vật cản trên đường. Trước tình huống một người đi xe máy bị té ngã trên đường ray xe lửa, một thanh niên gần đó đã nhanh chóng chạy đến giúp đỡ. Với sự nỗ lực hết mình, thanh niên đã đưa cả người và xe ra khỏi đường ray trước khi xe lửa chạy đến. Gặp phải sự cố khi chụp hình ở Đầm Lầy, hai nhiếp ảnh gia đã phải nhờ đến sự trợ giúp của một thanh niên. Sự tử tế và tốt bụng của anh chàng đã khiến nhiều người phải ngạc nhiên. Tốt gì tốt dữ vậy? Hành động tốt bụng nào trong video hôm nay làm bạn ấn tượng nhất? Hãy comment trong phần bình luận cho mình biết nhé! Hoặc bạn có thể chia sẻ câu chuyện của bạn cho mọi người tham khảo. Xin chào và hẹn gặp lại!